chào bạn. Những tâm hồn đang kiên cường bước đi giữa dòng đời. Trong khu vườn của tâm thức, chúng ta thường chỉ mong muốn gieo trồng những đóa hoa rực rỡ, những niềm vui lấp lánh và những thành công vang dội. Chúng ta sợ hãi những vũng buồn của nỗi đau, sự thất bại hay những vết sẹo của quá khứ. Chúng ta tìm mọi cách để trốn tránh, che đậy hoặc xóa bỏ chúng. Nhưng bạn ơi, hãy nhìn vào đóa sen thanh khiết đang tỏa hương ngào ngạt kia. Bạn có bao giờ tự hỏi, nếu không có lớp bùn đen đục ngầu, hôi hám ở dưới đáy ao, liệu đóa sen có thể vươn mình rực rỡ đến thế? Trong triết lý Phật giáo, bùn và sen không phải là hai thế giới đối lập hoàn toàn, mà chúng là hai mặt của một thực thể. Không có bùn, tuyệt đối không thể có sen. Hôm nay, Tâm An Phật Ngôn mời bạn cùng ngồi lại, không phải để than vãn về những khó khăn, mà để học cách trân trọng những vũng bùn trong đời mình. Bởi đó chính là nguồn dinh dưỡng quý giá nhất để tâm hồn bạn nở hoa. Nhiều người trong chúng ta dành cả đời để đi tìm một thứ hạnh phúc tinh khiết, một cuộc sống không có rắc rối, không có nước mắt và không có tổn thương. Khi chúng ta chối bỏ nỗi đau, chúng ta cũng đồng thời đóng cánh cửa dẫn đến sự thấu hiểu và lòng trắc ẩn. Một người chưa bao giờ nếm trải vị đắng của sự thất bại sẽ khó lòng thấu cảm được nỗi đau của người khác. Một người chưa từng đi qua bóng tối sẽ không bao giờ hiểu hết giá trị của ánh bình minh. Bùn đen trong cuộc đời có thể là sự phản bội từ người mà ta tin tưởng nhất, sự mất mát người thân yêu khiến trái tim như vỡ vụn, những lỗi lầm trong quá khứ khiến ta dằn vặt mỗi đêm, hoặc đơn giản là cảm giác trống rỗng, vô định giữa thế gian hối hả. Đừng vội vàng xua đuổi chúng. Hãy nhìn chúng như một phần tất yếu của hành trình trưởng thành. Bùn dường như rất tĩnh lặng và u tối, nhưng bên trong nó là một quá trình chuyển hóa không ngừng nghỉ. Những chất hữu cơ phân hủy tạo nên dinh dưỡng. Tương tự, những trải nghiệm đau thương nếu được xử lý bằng sự tỉnh thức sẽ biến thành trí tuệ. Nếu bạn đang cảm thấy mình như đang bị vùi lấp dưới lớp bùn dày đặc của nghịch cảnh, hãy nhớ rằng bạn không bị vùi lấp, bạn đang được gieo mầm. Áp lực của lớp bùn ấy chính là lực đẩy để bạn vươn lên cao hơn, xa hơn những gì bạn có thể tưởng tượng. Trong lịch sử, những bậc thánh nhân hay những người có tầm ảnh hưởng lớn nhất đều là những người đi ra từ những nỗi đau tột cùng. Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã phải từ bỏ cung vàng điện ngọc, đối diện với già, bệnh, chết và những thử thách khắc nghiệt nơi rừng già để tìm ra con đường giải thoát. Nghịch cảnh không đến để tiêu diệt bạn, nó đến để phá vỡ lớp vỏ bọc của cái tôi ích kỷ và hạn hẹp. Nó bắt bạn phải đối diện với sự thật, phải buông bỏ những thứ không còn thuộc về mình và phải tìm kiếm sức mạnh từ bên trong thay vì dựa dẫm vào bên ngoài. Có một hạt mầm sen nhỏ bé nằm sâu dưới lớp bùn lạnh lẽo. Xung quanh nó chỉ toàn là bóng tối và sự đè nén. Đôi khi, hạt mầm ấy cảm thấy tuyệt vọng. Nó trách cứ tại sao mình không được sinh ra trên thảm cỏ xanh hay dưới ánh nắng mặt trời. Nhưng có một tiếng nói từ sâu thẳm bên trong bảo nó rằng hãy cứ vươn lên. Thế là hạt mầm bắt đầu tách vỏ, bám rễ sâu vào bùn để lấy chất dinh dưỡng,
và dốc hết sức bình sinh để xuyên qua lớp nước đục ngầu. Nó không biết phía trên là gì. Nó chỉ biết rằng mình có một sứ mệnh phải vươn tới ánh sáng. Đó chính là bạn. Mỗi khi bạn chọn không bỏ cuộc, mỗi khi bạn chọn bao dung thay vì oán hận, bạn đang giống như hạt mầm ấy, đang xuyên qua lớp nước đục của những thị phi, định kiến để tìm về phía mặt trời. Ở một thị trấn nọ, có một người phụ nữ tên An. Cuộc đời An từng là một mặt hồ phẳng lặng cho đến khi giông bão ập tới. Trong vòng 1 năm, cô mất đi công việc tâm huyết, và đau đớn nhất là người chồng cô hết mực tin yêu đã rời bỏ cô để đi theo một bóng hình khác. An sụp đổ hoàn toàn. Cô nhốt mình trong căn phòng tối, vây quanh bởi những mảnh vỡ của kỷ niệm. Cô tự hỏi, tại sao buồn đen lại đổ ập lên đời tôi? Tôi đã sống tử tế, tại sao tôi lại phải nhận lấy sự khổ đau này? Cô ghét bỏ chính mình, ghét bỏ cái quá khứ đầy rẫy sự phản bội. Với An, cô đang bị chôn sống dưới một đầm lầy mà không có lối thoát. Một ngày nọ, cô tìm đến một ngôi chùa cổ trên đỉnh núi. Vị hòa thượng già không an ủi cô bằng những lời sáo rỗng. Người dắt cô ra một đầm sen sau chùa, nơi những đóa sen trắng đang vươn mình kiêu hãnh giữa lớp bùn đen đặc. Người nói, An này, con có thấy không, đóa sen kia không hề ghét bỏ lớp bùn dưới chân nó. Nếu không có lớp bùn ấy, nó sẽ chẳng bao giờ có đủ dinh dưỡng để trở nên thanh cao như thế. Nỗi đau của con chính là lớp bùn của đời con đấy. Cũng như An, chúng ta thường nhìn nghịch cảnh như một kẻ thù. Chúng ta căm ghét sự tổn thương, trốn tránh sự thất bại. Nhưng bạn ơi, buồn đen trong cuộc đời chính là những lời chỉ trích làm tổn thương lòng tự trọng, sự cô đơn khi không ai thấu hiểu, những mất mát mà ta tưởng chừng không thể vượt qua. Hãy nhớ rằng, buồn không đến để dìm chết bạn, nó đến để làm giàu cho tâm hồn bạn. Nếu cuộc đời chỉ toàn nắng ấm và hoa hồng, hạt giống từ bi trong bạn sẽ mãi mãi ngủ yên. Chỉ khi đi qua bùn lầy, ta mới học được cách trân trọng ánh sáng. Trở về từ ngôi chùa, An bắt đầu nhìn những viên đá hối tiếc của mình bằng một con mắt khác. Cô nhận ra mình có 2 lựa chọn. Một là để bùn đen làm mục nát trái tim mình. 2 là dùng chính sự đau đớn đó làm lực đẩy để vươn lên. Sự tách vỏ của hạt mầm sen là một quá trình đau đớn. Bạn phải đập vỡ cái tôi cũ kỹ, đập vỡ những ảo tưởng về một cuộc sống hoàn mỹ để chấp nhận sự thật. Khi bạn chấp nhận rằng, vâng, tôi đang đau, tôi đang thất bại, nhưng tôi vẫn còn hơi thở và tôi đang sống, đó chính là lúc hạt mầm trong bạn bắt đầu nảy rễ. Trong bóng tối của đầm lầy, hạt mầm không than vãn, nó im lặng để tích lũy nội lực. Có những giai đoạn trong đời, bạn không cần phải giải thích với cả thế giới, không cần phải gồng mình, chứng tỏ mình ổn. Hãy học cách im lặng như hạt mầm dưới bùn. Hãy lắng nghe tiếng nói của tâm hồn mình, lắng nghe những lời dạy của Đức Phật về sự vô thường. Khi bạn đủ tỉnh, bạn sẽ thấy con đường vươn lên hiện ra rõ ràng hơn bao giờ hết. An bắt đầu quay lại với cuộc sống. Cô học cách tự chăm sóc bản thân, nhưng sự đàm tiếu và sự cô đơn vẫn bủa vây. Những người quen cũ nhìn cô với ánh mắt thương hại.
người chồng cũ đôi khi vẫn hiện về trong những cơn ác mộng. Đó là giai đoạn xuyên qua nước đục. Nó không còn đen tối như bùn, nhưng nó mờ mịt và đầy lực cản. Có những đêm An muốn bỏ cuộc, muốn quay lại bóng tối để khỏi phải đối mặt với thực tại phũ phàng. Nhưng mỗi khi yếu lòng, cô lại nhớ đến hình ảnh bàn tay Đức Phật nhẹ nhàng đặt lên đóa sen trong tâm tưởng. Cô biết rằng chỉ cần mình ngừng bước, mình sẽ mãi mãi nằm lại dưới đáy hồ. Hành trình của đóa sen là hành trình của sự kiên định. Nó không vội vàng, nhưng cũng không bao giờ dừng lại. Nhiều người trong chúng ta muốn chữa lành ngay lập tức sau một video hay một bài giảng. Nhưng tâm hồn cũng cần thời gian như đóa sen cần thời gian để xuyên qua mặt nước. Mỗi ngày bạn chọn tha thứ một chút, mỗi ngày bạn chọn sống tử tế một chút. Đó chính là lúc bạn đang tiến gần hơn tới ánh sáng mặt trời. Sau 3 năm, An gặp lại người chồng cũ. Anh ta giờ đây tàn tạ và hối hận. Nếu là An của ngày xưa, cô sẽ tuôn ra những lời cay nghiệt để trả thù. Nhưng An của hiện tại chỉ nhìn anh với ánh mắt bình thản và nói: "Cảm ơn anh vì tất cả. Nhờ sự ra đi của anh, tôi mới tìm thấy chính mình." Lúc đó, An nhận ra mình đã thực sự chạm đến mặt nước. Nỗi đau ngày xưa đã không còn làm cô nhói lòng. Nó đã biến thành một sự bao dung rộng lớn. Cô không còn là người đàn bà nhặt mảnh vỡ. Cô đã trở thành một đóa sen tỏa hương. Khi bạn ôm ấp được nỗi đau, bạn sẽ thấy nó không còn là kẻ thù, sự phản bội. Nếu bạn chuyển hóa được, nó không còn là một vết sẹo, mà là một bài học về sự tỉnh thức và cách nhìn người, sự mất mát. Nếu bạn chuyển hóa được, nó không còn là nỗi cô đơn, mà là sự trân trọng mỗi giây phút được sống và yêu thương. Sai lầm trong quá khứ, nếu bạn chuyển hóa được, nó không còn là gánh nặng hối hận, mà là động lực để bạn sống một cuộc sống thiện lành hơn ở hiện tại. Bạn thân mến, có thể lúc này bạn đang thấy mình bị vùi lấp dưới lớp bùn của những thử thách nghiệt ngã. Có thể bạn đang cảm thấy mệt mỏi vì phải gồng mình xuyên qua làn nước đục của sự phán xét và cô đơn. Nhưng xin hãy nhớ đến hình ảnh đóa sen. Đóa sen không nở vì nó muốn chứng tỏ điều gì với ai. Nó nở vì đó là bản chất của nó. Bạn cũng vậy. Bên trong bạn là một hạt mầm của sự bình an và trí tuệ mà không một vũng bùn nào có thể dập tắt được. Mọi khó khăn bạn đang trải qua hôm nay không phải là để ngăn cản bạn, mà là để trui rèn nên một phiên bản rực rỡ nhất của chính bạn. Đừng oán trách vũng bùn, cũng đừng sợ hãi bóng tối. Hãy cứ lặng lẽ vươn lên từng chút một bằng hơi thở chánh niệm và lòng bao dung. Ánh mặt trời của sự tự tại vẫn luôn ở đó, đợi chờ khoảnh khắc bạn chạm tới mặt nước và tỏa hương. Câu chuyện của chị An khép lại, nhưng hành trình của bạn thì chỉ mới bắt đầu. Hy vọng rằng qua những phút giây vừa rồi, bạn đã tìm thấy một chút ánh sáng cho con đường của riêng mình. Hãy để những nỗi đau nằm lại dưới sâu, hóa thân thành sức mạnh. Hãy để tâm hồn bạn được nở rộ, ngát hương như đóa sen thanh khiết giữa đời thường. Cảm ơn bạn đã lắng nghe và đồng hành cùng Tâm An Phật Ngôn. Chúc bạn một đời bình an, tự tại giữa những biến động của nhân gian.
Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát.